Để có thể kiếm tiền online, điều đầu tiên các bạn cần làm là tạo một tài khoản để nhận tiền. Ở bài này tôi sẽ giới thiệu cho các bạn trang PayPal. Đây là một trong những trang web cho phép các bạn tạo tài khoản và nhận tiền online phổ biến nhất hiện nay. Các bạn truy cập vào trang web theo địa chỉ sau: www.paypal.com như hình minh họa. Tiếp theo các bạn nhấn vào nút Sign Up để đăng ký tài khoản. Ở đây các bạn sẽ có hai loại hình đăng ký. Bên trái Buy with PayPal tức là mua sắm bằng PayPal, còn bên phải Receive Payment with PayPal tức là nhận tiền bằng PayPal. Chúng ta tạo tài khoản để nhận tiền cho nên các bạn sẽ chọn mục bên phải. Các bạn nhấn vào nút Get Started. Việc đầu tiên các bạn cần làm là điền tài khoản email các bạn sử dụng để đăng ký PayPal. Sau đó nhấn nút Next. Tiếp theo các bạn cần nhập thông tin tài khoản của mình. Đầu tiên tôi muốn các bạn lưu ý là mật khẩu của các bạn phải nhiều hơn 8 ký tự và ít hơn 20 ký tự, bao gồm chữ ABC, số 123 và một ký tự đặc biệt. Ở đây ký tự đặc biệt của tôi là chữ A viết hoa. Như vậy, mật khẩu của tôi có thể đặt là ABCDE 123 A viết hoa. Tiếp theo các bạn bổ sung các thông tin như sau. Các bạn lưu ý ở đây là số điện thoại, vì để đầu cộng 84 cho nên sẽ phải bỏ số 0 đầu tiên đi. Địa chỉ thì sẽ có 2 ô, một ô để ghi chung chung, còn một ô là các bạn ghi chi tiết, ví dụ như căn hộ bao nhiêu, tầng bao nhiêu chẳng hạn. Còn số 100000 là số mã vùng của Hà Nội. Nếu các bạn ở thành phố khác thì các bạn sẽ tìm mã vùng của mình trên Google. Tiếp đến các bạn vào kiểm Agree để đồng ý với điều khoản của PayPal. Sau đó nhấn nút Agree and Continue để tiếp tục. Tiếp theo các bạn bổ sung thêm thông tin như sau. Loại hình kinh doanh của tôi là cá nhân cho nên tôi sẽ để là Individual. Sản phẩm kinh doanh là giáo dục đào tạo, School and Educational Services. Trang web cá nhân, phần này nếu không có các bạn có thể điền link Facebook của mình cũng được. Sau đó các bạn nhấn nút Continue để tiếp tục. Cuối cùng các bạn bổ sung nốt một số thông tin như quốc tịch là Việt Nam, số chứng minh nhân dân National ID và số chứng minh nhân dân ở đây là số của tôi. Và sau đó là ngày sinh tháng đẻ. Sau đó các bạn nhấn nút Submit để gửi yêu cầu. Sau khi gửi yêu cầu các bạn sẽ nhận được thông báo yêu cầu kích hoạt qua email. Trước khi kích hoạt email các bạn có thể chỉnh hình thức nhận tiền bằng cách nhấn nút Setup Payment. Thực ra bước hiệu chỉnh cách thức nhận tiền này cũng không quan trọng, trừ khi bạn làm kinh doanh chuyên nghiệp trên mạng dưới dạng một doanh nghiệp. Lúc đó các đơn vị sẽ cung cấp những thông tin cần thiết cho bạn. Còn hiện giờ bạn có thể bỏ qua bước này. Giờ các bạn truy cập vào hộp thư của mình, hộp thư Gmail. Các bạn sẽ thấy PayPal đã gửi cho các bạn một bức thư yêu cầu xác nhận tài khoản email. Trong trường hợp các bạn không nhận được thư thì các bạn có thể nhờ ai đó có tài khoản PayPal gửi cho các bạn một số tiền nhỏ. Như vậy PayPal sẽ biết đây không phải là tài khoản ma và sẽ gửi email kích hoạt cho các bạn. Các bạn mở email này lên và click vào dòng chữ màu vàng để kích hoạt tài khoản PayPal. Tiếp đến các bạn nhập lại mật khẩu và nhấn Confirm Email Address để xác nhận. Như vậy là các bạn đã có một tài khoản email PayPal sẵn sàng để kiếm tiền rồi. Các bạn có thể thấy là tài khoản chỉ có thể nhận tiền sau khi được kích hoạt email. Các bạn có thể thấy là tôi vừa chuyển 2,22 đô vào tài khoản này và phần bên phải các bạn cũng được cập nhật thông tin thanh toán định kỳ. Ví dụ ở đây họ cho các bạn biết các bạn nhận số tiền này từ ai, lúc mấy giờ. Như vậy ở bài này các bạn đã được học cách tạo tài khoản PayPal để nhận tiền online. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Các bạn có thể tìm thêm những video bài giảng chất lượng khác bằng cách truy cập vào trang web Facebook của trường đào tạo thiết kế diễn họa công nghiệp T3D Art Design School theo địa chỉ sau:
www.facebook.com T3D Art Design School viết liền. Để đăng ký học, các bạn nhấn vào nút Shop Now. Tiếp theo các bạn click vào ảnh khóa học mà các bạn muốn học. Ví dụ ở đây tôi click vào khóa chuyên đề ánh sáng chuyên sâu. Các bạn có thể comment để hỏi về thông tin đăng ký học, hoặc nhấn vào nút Message để gửi yêu cầu. Tôi sẽ trả lời cho các bạn ngay khi nhận được tin nhắn. Chúc các bạn học tốt! Nếu các bạn thích video này, hãy nhấn nút subscribe để đăng ký vào kênh YouTube của tôi và theo dõi các video chất lượng hàng ngày khác. Ngoài ra, các bạn có thể chia sẻ video cho bạn bè và người thân để giúp cho các video này đến được với mọi người. Đó sẽ là động lực lớn giúp tôi làm thêm nhiều video chất lượng khác. Xin chân thành cảm ơn.